Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn những dòng cá mà mình đang nuôi. Ở đây có mặt đầy đủ đây hết rồi. Full red, full gold, rồng đỏ half moon, dumbo red tie, dumbo mosaic. Fresh grow. Mỗi một dòng thì mình đều bắt cá trống đại diện lên để làm video chia sẻ cho các bạn. Đồng thời video này thì mình sẽ làm nhạc để cho các bạn thư giãn, vừa ngắm cá vừa nghe nhạc. Chỉ đơn giản vậy thôi. Chúc bình yên cho tất cả các bạn nha.